Tùy theo sở thích mà vì các hữu tình thọ các loại thân đều được tự tại. Thiện hiện nên biết Đại Bồ Tát ấy khéo nhập sở duyên, khéo nhập hành tướng, khéo nhập tất cả môn của chữ hoặc chẳng phải chữ, khéo nhập pháp nghĩa của hữu ngôn vô ngôn, khéo nhập một hai và nhiều khái niệm, khéo nhập nữ nam chẳng phải hai khái niệm, khéo nhập các pháp quá khứ, vị lai, hiện tại, khéo nhập các văn, khéo nhập các nghĩa, khéo nhập các quần, khéo nhập các xứ, khéo nhập các giới, khéo nhập duyên khởi và chi duyên khởi, khéo nhập thế gian, khéo nhập niết bàn, khéo nhập tướng pháp giới, khéo nhập tướng hữu vi, khéo nhập tướng vô vi, khéo nhập hành tướng, khéo nhập phi hành tướng, khéo nhập tướng của tướng, khéo nhập tướng của phi tướng, khéo nhập hữu tánh, khéo nhập vô tánh, khéo nhập tự tánh, khéo nhập tha tánh, khéo nhập trói buộc, khéo nhập tháo bỏ, khéo nhập trói buộc tháo bỏ, khéo nhập tương ưng, khéo nhập không tương ưng, khéo nhập tương ưng không tương ưng, khéo nhập chân như, khéo nhập tánh chẳng hư vọng, khéo nhập tánh chẳng đổi khác, khéo nhập pháp tánh, khéo nhập pháp giới, khéo nhập pháp định, khéo nhập pháp trụ, khéo nhập tánh nhân, khéo nhập tánh phi nhân, khéo nhập tánh của duyên, khéo nhập tánh phi duyên, khéo nhập thánh đế, khéo nhập tịnh lự, khéo nhập vô lượng, khéo nhập vô sắc, khéo nhập bố thí cho đến bát nhã ba la mật đa, khéo nhập bốn niệm trụ cho đến tám chi thánh đạo, khéo nhập pháp môn giải thoát không vô tướng vô nguyện, khéo nhập tám giải thoát cho đến 10 biến xứ, khéo nhập tất cả pháp môn đà la ni, khéo nhập tất cả pháp môn tam ma địa, khéo nhập năm loại mắt, khéo nhập sáu phép thần thông, khéo nhập địa vị đại bồ tát, khéo nhập 10 lực như lai cho đến 18 pháp phật bất cộng, khéo nhập đại từ đại bi đại hỷ đại xả, khéo nhập các tướng, khéo nhập tướng tốt, khéo nhập pháp không quên mất, tánh luôn luôn xả, khéo nhập trí nhất thiết, trí đạo tướng, trí nhất thiết tướng, khéo nhập cảnh giới hữu vi, khéo nhập cảnh giới vô vi, khéo nhập cảnh giới, khéo nhập phi cảnh giới, khéo nhập không, khéo nhập bất không, khéo nhập tác ý sắc cho đến tác ý,